người đàn ông kết hôn với 98 cô dâu nhưng vẫn không có con trai, vì thế hắn quyết định kết hôn với người thứ 99. Hắn nhắm vào con gái của một nam tước làm con mồi. Nam tước rất lo lắng khi biết tin, bởi vì có tin đồn rằng ngài công tước rất độc ác, 98 người vợ vô duyên vô cớ qua đời, mà con gái của mình từ nhỏ đã lương thiện, ngay cả động vật nhỏ bé, sâu bọ cũng không nỡ làm hại, ngay cả đối mặt với kẻ lừa đảo cũng có sự ngây thơ không ngờ. Ông sợ con gái gả đi sẽ không thấy được mặt trời ngày mai, nhưng ông lại ở vị trí thấp hơn, không thể từ chối. Cô hầu gái Gray của con gái biết được tin này, vì thế đã đi tìm nam tước, giải thích tiểu thư không thích hoạt động xã hội, hơn nữa dường như chưa bao giờ lộ diện, để báo đáp ơn cứu mạng của tiểu thư. Cô ấy đề nghị kết hôn với công tước thay cho tiểu thư. Gray và con gái lớn lên như chị em ruột, mặc dù nam tước cũng không nhẫn tâm, nhưng cuối cùng vẫn đồng ý, chỉ vì một câu nói của Gray, ngài nghĩ tôi và tiểu thư ai có thể sống sót trong dinh công tước? Câu trả lời rất rõ ràng, so với tiểu thư mà nói, Gray từ nhỏ đã rất nhanh nhẹn, ngay cả kẻ lừa đảo cũng bị cô đánh lừa, vì vậy Gray tìm ra một lý do, dụ dỗ tiểu thư đến một biệt thự bên ngoài thành phố, còn mình thì ở nhà, lẳng lặng chờ đợi đội ngũ đón dâu đến. 3 ngày sau, Deckard đại diện của gia đình Pervin đến thăm, Gray cũng lịch sự chào hỏi, chỉ cần một cái nhìn, Deckard liền choáng váng. Gray mặc quần áo của tiểu thư, ăn diện vô cùng lộng lẫy, giống như một ngôi sao sáng, vẻ đẹp của tiểu thư quả nhiên danh bất hư truyền. Cuối cùng tôi cũng hiểu, gia tộc Andonia vì sao chậm trễ không cho tiểu thư bước ra bên ngoài. Vợ chồng nam tước chỉ có thể xấu hổ cười cười, thật ra thì trong lòng đã sớm hoảng loạn một phần. Đúng lúc này, Deckard nhìn nam tước và vợ ông ấy, đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Nam tước và phu nhân đều có màu tóc vàng rực rỡ, nhưng tại sao tóc cô gái lại là màu cam? Nghe đến đây Gray cũng hoảng hốt, nhưng trong lòng yên lặng an ủi mình phải bình tĩnh, không được để lộ dấu vết. Đột nhiên cô nảy ra một ý tưởng, màu tóc của ta gần giống với màu tóc của gì? Mọi người đều khen tóc ta đẹp, lẽ nào ngài không thấy vậy sao? Điều này trực tiếp xua tan mối lo ngại của Deckard, anh ta chỉ có thể xấu hổ khen ngợi Gray. Sau đó cô lên xe cùng với Deckard, đi tới lãnh địa của ngài công tước. Cứ như vậy Gray rời khỏi cung điện nam tước, cùng với tiếng xe ngựa, Gray cũng hạ quyết tâm từ giờ phút này trở đi, mình sẽ không bao giờ mất cảnh giác, phải cố gắng sống sót. Vì thế cô đã hỏi Deckard, một câu hỏi mà mình luôn tò mò. Cô nghe nói công tước có nhiều phụ nữ, nhưng cũng chỉ là nghe nói, cô cảm thấy tự mình xác nhận thì tốt hơn. Deckard cũng không giấu giếm điều đó, nói công tước từng có 98 phụ nữ, và Gray là người thứ 99. Gray nghe như bị sét đánh, thì ra tin đồn là thật, chẳng mấy chốc họ đã đến dinh của công tước đại nhân, ngắm nhìn tòa nhà hùng vĩ trước mắt, Gray không nhịn được cảm thán, quy mô của phủ công tước sắp bằng cung điện rồi. Sau đó cô được thị nữ dẫn đi nghỉ ngơi, sau khi vào phòng, cô giống như một chú hề chưa từng trải đời, căn phòng lớn đến nỗi gần bằng một gia đình, nhưng sau khi cô hầu gái rời đi, Gray vội vàng vỗ vỗ khuôn mặt nhỏ nhắn để cho mình tỉnh táo, tuyệt đối không được bị thứ trước mắt mê hoặc, cô phải sống sót ở đây, nhưng mà khí phách lúc đầu đến, dần dần bị thời gian mài mòn hầu như không còn. Một tuần trôi qua, tên công tước đó chưa bao giờ xuất hiện, điều đó cũng khiến Gray suy nghĩ, xem ra hắn căn bản cũng không đem chuyện hôn sự này để ở trong lòng, nếu không sao lại có thể để phu nhân của mình, giường không gối chiếc, mà không quan tâm chứ. Chán nản, cô chỉ có thể đi dạo trong sân, sớm biết nơi này bình tĩnh hòa bình như thế, đã để cho tiểu thư gả tới đây. Nghĩ đến đây, Gray có chút nhớ gia đình, tiểu thư lúc này nhất định sẽ vì không tìm được mình, mà khóc bù lu bù loa. Nghĩ đến đây, Gray không nhịn được bật cười, mình thật sự là quá sơ suất, đáng lẽ nên để lại một lá thư cho tiểu thư. Đột nhiên Gray lấy lại tinh thần, lại không cẩn thận bị lạc đường, cô bắt đầu tìm đường ra. Đột nhiên cô phát hiện trong đình nghỉ mát có một người đàn ông đang ngồi, vì thế cô tiến lên hỏi người đàn ông, ta bị lạc trong sân, có thể cho ta biết làm thế nào để trở về dinh thự không? Nhưng ánh mắt người đàn ông lại lạnh lùng hỏi cô là ai, sao ta chưa bao giờ thấy cô, ở đây cấm các tiểu thương ra vào, nhanh chóng rời đi cho. Gray nghe xong, chỉ cảm thấy nam nhân trước mắt này thật sự quá không lễ phép, cô chỉ có thể im lặng tự giới thiệu, ta là Gray, người đã đến đây vài ngày trước để kết hôn với ngài công tước, nhưng người đàn ông nghe xong vẫn là một bộ mặt không chút thay đổi, điều này khiến Gray có chút tức giận, dù sao bây giờ mình cũng ăn mặc như con cháu quý tộc, lại là một phu nhân công tước tương lai. Chỉ thấy người đàn ông chậm rãi đứng dậy, Gray cũng nghĩ rằng hắn sẽ thay đổi thái độ của mình, ai ngờ người đàn ông lại trêu chọc nói, nghe nói tiểu thư nhà Andonia xinh đẹp như hoa, xem ra chỉ là đồn bậy, nói xong liền khinh thường để Gray theo hắn về phủ. Lúc này Gray đang rất tức giận, hắn có ý gì, tên khốn này không có mắt à? Để về phủ, Gray chỉ có thể kiềm chế cơn giận trong lòng, đi theo sau lưng người đàn ông, chờ về đến phủ sẽ tính sổ với người đàn ông này. Nhưng không ngờ vừa đi được mấy bước, Gray đã bị thu hút bởi một bông violet, nhìn cảnh đẹp trước mắt, nhất thời làm cho sự không vui vừa rồi của cô tan thành mây khói. Nhìn thấy Gray vui vẻ, người đàn ông tò mò hỏi cô thích violet sao? Thường thì các quý tộc đều thích hoa hồng hoặc hoa huệ, Gray không phủ nhận, bởi vì violet có một ý nghĩa đặc biệt đối với cô chỉ thấy một bông violet nhỏ, chưa từng thấy nhiều hoa nở như vậy, thật sự quá đẹp. Người đàn ông nói rằng cô có thể lấy một số và mang đi, nhưng Gray lại thụ sủng nhược kinh, sao cô có thể tự mình hái mà không có sự cho phép của công tước? Còn không đợi Gray phản ứng lại, người đàn ông đã hái xong một bó đưa cho Gray, và tự tin nói rằng mình là người làm vườn ở đây. Gray nghe xong không khỏi vui vẻ, điều này cũng khiến người đàn ông bất ngờ,
chỉ vài bông hoa, lại có thể vui vẻ như vậy, nhưng điều này có ý nghĩa rất lớn với Gray. Kỷ niệm đẹp nhất trong cuộc đời là khi được ôm một bó hoa violet lớn. Người đàn ông ngày càng tò mò, nghe có vẻ không giống những gì một quý cô quý tộc sẽ nói. Đúng lúc này, người đàn ông nhìn thấy một cánh hoa trên mặt Gray, lập tức liền đưa tay lấy nó xuống, nhưng hành động bất ngờ này lại khiến Gray kinh ngạc. Mặt trời sắp lặn rồi, chúng ta trở về thôi. Nói xong người đàn ông liền quay người rời đi, nhưng lúc này trong lòng Gray lại hỗn loạn. Cô chậm rãi đi theo phía sau người đàn ông, bắt đầu thay đổi cách nhìn về hắn. Mặc dù hắn không lịch sự, nhưng nhân phẩm có vẻ không tệ lắm. Đúng lúc này, giọng của cô hầu gái vang lên, thưa ngài công tước, không phải ngài nói chiều nay mới về sao? Vì quá mệt nên về sớm, cô ấy bị lạc trong sân, nên ta đã đưa cô ấy về. Gray lúc này vẻ mặt bối rối, thì ra người đàn ông trước mắt chính là công tước đại nhân. Sau khi trở về phòng, Gray khóc không ra nước mắt, cô không ngờ người đàn ông kia chính là chồng của mình, vậy thì chẳng phải ấn tượng đầu tiên hoàn hảo của mình sẽ bị hủy hoại sao? Mình thật sự quá ngu ngốc, nghĩ đi nghĩ lại, sao hắn lại khác với tưởng tượng của mình chứ? Không phải là đồ háo sắc đã thay đổi gần trăm vị phu nhân sao? Ít nhất phải là một ông chú trung niên đầy dầu mỡ mới đúng, sao lại nhìn có chút phong lưu phóng khoáng, tiêu sái ngang ngạnh như vậy? Hơn nữa hắn còn vừa trẻ vừa đẹp trai, nghĩ đến đây Gray không khỏi đỏ mặt. Đúng lúc này cô hầu gái đột nhiên xuất hiện, thì ra suy nghĩ vừa rồi của cô lại không cẩn thận nói ra, hơn nữa cô hầu gái đã nghe thấy. Gray có chút xấu hổ, hầu gái nói rằng phu nhân có thể yên tâm, tôi sẽ không nói với ngài công tước, những tin đồn về ngài công tước, chúng tôi cũng có nghe, mặc dù ngài công tước đã thay đổi rất nhiều phu nhân, nhưng ngài ấy không phải là kẻ xấu xa như phu nhân nghĩ. Nói xong hầu gái liền xoay người rời đi, điều đó cũng khiến Gray suy nghĩ, mình đúng là nghe tin đồn, có chút quá mức cảnh giác, rõ ràng chính mắt mình nhìn thấy, công tước ngoài đời với trong truyền thuyết hoàn toàn khác nhau. Thế là Gray quyết định bỏ đi cái nhìn phiến diện, một giây sau cô đã đảo ngược quyết định của mình. Trong vài ngày liên tiếp, công tước không chỉ làm ngơ trước lời chào của cô ấy, hơn nữa còn hoàn toàn coi thường sự tồn tại của cô. Lúc đầu hắn còn thẳng thắn nói rằng quần áo của Gray xấu xí, bất chấp suy nghĩ của Gray, bảo quản gia đã thay cho cô một bộ váy màu đỏ. Điều này càng làm cho Gray cảm thấy tin đồn không phải là vô căn cứ. Vừa nghĩ tới tiểu thư thiếu chút nữa là đối phó với tên khốn này, cô tức giận muốn chết ngay tại chỗ. Càng nghĩ càng giận, Gray chỉ có thể dùng giấc ngủ để kiềm chế cơn giận trong lòng. Nửa đêm cô đột nhiên bị tiếng động gì đó đánh thức, mặc dù rất sợ, nhưng cô vẫn cẩn thận đứng dậy xem xét. Ngay khi cô cảm thấy có nên gọi người tới hay không, chỉ nghe loảng xoảng một tiếng, một đôi tay đột nhiên từ phía sau xuất hiện, che miệng cô lại. Thật vất vả mới lẻn vào được đây, cô định đánh thức người trong phủ sao?